sau khi sử dụng một tuần thì mình thấy rằng những lá của những cây lan thì trở nên xanh và tốt hơn, và những chiếc rễ thì to hơn, đầu rễ thì xanh. Xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn một loại phân bón hữu cơ để chăm sóc cho những cây lan tại nhà, giúp cho cây lan phát triển được nhanh. Đó chính là sử dụng bột ngọt để chăm sóc cho cây lan. Và mình đã sử dụng bột ngọt để chăm sóc cho cây lan và áp dụng cho những cây lan hồ điệp cũng như là tất cả các loại lan ở trong vườn của mình. Và sau khi sử dụng một tuần thì mình thấy rằng những lá của những cây lan thì trở nên xanh và tốt hơn, và những chiếc rễ thì to hơn, đầu rễ thì xanh, và từ đó thì chúng sẽ hút được nhiều chất dinh dưỡng hơn, giúp cho cây lan sinh trưởng và phát triển được tốt nhất. Ở đây bạn thấy cây lan này của mình thì lá của cây lan này thì nó bị héo, và mình đã sử dụng bột ngọt để mình phục hồi đối với lại cây lan này. Và sau khi sử dụng được một tuần thì chiếc lá lan này thì đã phát triển lên rất là nhanh. Đấy. Và ở bên đây thì các bạn thấy rằng cây lan này thì mình cũng sử dụng bột ngọt để mình phục hồi. Và các bạn thấy chiếc lá lan này thì rất là xanh và bóng và phát triển lên rất là nhanh. Những đầu của chiếc rễ thì phát triển rất là mạnh và hút được nhiều chất dinh dưỡng. Và bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để chúng ta sử dụng bột ngọt để chúng ta sử dụng làm phân bón để chăm sóc cho cây lan. Ở đây mình đã chuẩn bị sẵn 1 lít nước, và mình sử dụng một thìa bột ngọt nhỏ như thế này, và mình tưới cho cây lan. Khi tưới thì các bạn ưu tiên tưới vào phần gốc và phần rễ của cây lan. Tại vì gốc của cây lan thì những chiếc rễ là nơi hấp thụ chất dinh dưỡng khi mà chúng ta cung cấp cho cây lan. Tất nhiên là các bạn vẫn có thể tưới vào lá cho cây lan được. Tuy nhiên thì khi mà chúng ta tưới vào lá cho cây lan thì cây lan sẽ không hấp thu được nhiều chất dinh dưỡng. Tại vì cơ quan hấp thu chất dinh dưỡng tốt nhất là ở bộ rễ. Trong bột ngọt thì có đạm và các khoáng chất cũng như là axit amin và các loại vitamin. Do đó thì nó rất tốt đối với lại thực vật, và đặc biệt là trong bột ngọt thì có hàm lượng đạm rất cao. Do đó thì khi mà chúng ta tưới cho cây lan thì cây lan phát triển rất nhanh. Và sau khi tưới khoảng 1 tuần thì cây lan sẽ phát triển. Và mỗi 1 tháng thì các bạn chỉ nên sử dụng bột ngọt để chăm sóc cho cây lan từ 1 cho đến 2 lần. Và các bạn cũng không nên quá lạm dụng bột ngọt để chăm sóc cho cây lan. Tại vì khi mà chúng ta sử dụng với liều lượng quá nhiều thì nó cũng sẽ không tốt cho cây lan cũng như là các loại thực vật. Và một số những lưu ý đối với lại những cây lan nhỏ như những cây lan như thế này thì chúng ta không nên sử dụng bột ngọt để tưới cho cây lan. Và những cây lan mà chưa bén rễ, tức là bộ rễ chưa bám vào chất trồng, thì các bạn không nên sử dụng bột ngọt để tưới cho cây lan. Lưu ý thứ hai là các bạn nên tưới bột ngọt cho cây lan vào buổi sáng. Tại vì khi mà các bạn tưới vào buổi sáng thì ánh sáng giúp cho cây lan quang hợp và tiêu hóa được chất đạm có ở trong bột ngọt được tốt hơn. Còn nếu như mà các bạn tưới vào buổi chiều và buổi tối thì cây lan sẽ không hấp thu được hết chất đạm có ở trong bột ngọt trong ngày. Do đó thì sẽ chậm phát triển hơn so với các bạn tưới buổi sáng. Và các bạn cũng không nên tưới cho cây lan trong giai đoạn mà cây lan đang hình thành nụ và cây lan đang có hoa.
Tại vì đối với lại những cây lan mà đang phân bố vòi hoa này và đang có nụ và hoa thì những cây lan đó thì cần phân bón có hàm lượng lân và kali cao để giúp cho ngồng hoa và những bông hoa phát triển. Trong khi đó thì phân bón từ bột ngọt thì có hàm lượng đạm cao, do đó thì nó chỉ thích hợp cho những giai đoạn cây lan từ khi bén rễ cho đến khi cây lan phát triển thân lá và trước giai đoạn phát triển về ngồng hoa. Do vậy các bạn có thể sử dụng bột ngọt để chăm sóc cho cây lan tại nhà, giúp cho cây lan phát triển. Và mình xin kết thúc video ở đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.